Chào các bạn, hôm nay mình sẽ hướng dẫn mọi người cách làm một cái hoạt hình cái con chú khỉ nó như thế này nhá. Ok, thì hết sức là đơn giản thôi. Thì chúng ta phải có kiến thức về Photoshop, chúng ta tạo ra được 4 cái layer như thế này nhá. Trên Photoshop thì ở đây thì mình tạo rồi, nên đợt này là mình sẽ cho nó vào đây luôn. Đó, mình sẽ kéo nó xuống, mình sẽ tạo ra cái ảnh Photoshop như này nhá. Thì cái này mình sẽ có một hướng dẫn về một khóa học về Photoshop để làm được những cái này. Còn đây về khóa học về AE thì chúng ta chỉ biết là chúng ta lấy cái dữ liệu của Photoshop thôi. Đó, như ở đây thì ở đây mình sẽ làm như thế này. Giờ mình sẽ làm cái đôi mắt của chú khỉ nhá. Mình sẽ kéo to ra. Rồi mình sẽ cho liên tục cái đôi mắt của chú khỉ này sẽ chạy từ 100% về không chẳng hạn. Sau đó lại ở đây đó, mình Ctrl C cho nó dễ. Đó, Ctrl V này, lên đây này, Ctrl V. Ok, mình copy cái này đi, mình dùng Ctrl C. Rồi mình Ctrl C lại đi, xong mình lên dây số 2, đúng không nhỉ? 1, 2, 10 đây, lên dây số 2 mình Ctrl V. Ok, cái button, cái opacity này thì mình ấn lệnh F9 cho nó mượt mà. Khi đấy thì các bạn có thể thấy là cái ảnh của chú khỉ này đó sẽ nhấp nháy như này. Đó thì như thế này mình copy cái opacity xuống, được chưa? Mình copy rồi như thế này nhá, mọi người ấn vào opacity, mọi người ấn copy. Ok, sau đó mọi người xuống opacity của thằng mắt chén này, mọi người Ctrl V xuống cho mình. Rồi Ctrl C này, Ctrl V này. Đó, khi đấy thì chúng ta sẽ có được cái hiệu ứng là đấy, cái mắt chú khỉ nó sẽ nhấp nháy như này nha. Đấy, thì đó là cái hiệu ứng của cái mắt chú khỉ nó được nhấp nháy là như vậy. Đó. Ok. Tiếp theo nữa đây thì mình cho nó về 100% hết đi, để cho mắt chú khỉ nó còn hiện lên chứ. 100%. Ok. Khi nó qua đến đây rồi bắt đầu là mắt chú khỉ nó sẽ được hiện. Thì tiếp theo nữa thì mình sẽ khởi động cái rồi, mình khởi động cái mesh này lên, Ctrl V. Hoặc không mình nhấp vào đây, Puppet Motion Pin này. Chưa? Ta nhấp vào đây, mình nhấp vào đây thôi. Mình nhấp vào đây thôi, mình nhấp nó vào đây. Ok. Khi đấy thì mình sẽ có được 3 cái hình với chú khỉ như này nhá. Thì lúc này là mình sẽ bốt thêm một điểm vào đây này. Và mình sẽ bốt thêm một điểm vào đây. Khi đấy ở cái mesh này của mình ấy, nó sẽ có 3 cái pudding rồi. Mọi người hình dung thấy chưa? Khi đấy thì chúng ta mở ra. Được chưa? Ngay cái pudding đầu tiên ấy thì mọi người ấy cho mình, được chưa? Đến cái dây thứ hai đây thì chúng ta còn ở đây thì đây. Rồi, đến cái dây thứ hai này thì chúng ta sẽ di chuyển đó, cái chú khỉ nó sẽ di chuyển kiểu như này. Khi đấy chúng ta sẽ có cái kiểu mà sẽ đuôi nó sẽ di chuyển về như này, được chưa? Ở đây thì mình thấy nó chưa giống khỉ lắm thì đâu, mình sẽ sửa lại thôi. Ở đây thì đầu như này đúng không? Thì ở điểm này thì nó phải kéo nó về như này, được chưa? Ở điểm này đây là tại vì đây là tùy vào thẩm mỹ của từng người nhá. Đến đây thì mình kéo nó vào như này, được chưa? Đó. Thì ví dụ như điểm này mình sẽ lại ấn Ctrl C, được chưa? Lên dây số 2 này mình Ctrl V. Đó, khi đấy thì mình sẽ có được cái con khỉ nó sẽ di chuyển như này. Đó, cái này thì tùy vào cái thẩm mỹ của từng người nha. Cái chỗ này nhá, ở chỗ này đi, mình đó, ở đây rồi mình sẽ được con khỉ nó sẽ di chuyển như này, được chưa? Lúc này thì mọi người ấn
Ctrl C cho mình như này, Ctrl C từng điểm một. Sau đó mọi người ra dây số 4 này, mình Ctrl V đây cho mình này. Dây số 6 này, mọi người Ctrl V vào đây, được chưa? Thậm chí đến dây số 8 đi, mọi người Ctrl V vào đây. Tiếp theo nữa thì mình sẽ làm sao? Mình sẽ copy hai cái này lại, được chưa? Mọi người ấn Ctrl C này, mọi người ấn Ctrl V này, mọi người sẽ ấn Ctrl V này, và những cái dây còn lại nó ở giữa đây. Khi đấy thì chúng ta sẽ có được cái hiệu ứng như sau. Đây, nó sẽ như này nha. Đó, chú khỉ sẽ di chuyển như này. Đó, đó, đại loại là cái đuôi này do mọi người muốn chi tiết hơn thì đây là cái con khỉ nó sẽ vẫy đuôi như thế này nhá. Thì đó là một phần thôi. Nhưng mà mọi người muốn cái nó càng chi tiết hơn thì mọi người cần phải thêm nhiều điểm pin nữa. Thì cái này nó phụ thuộc vào cái nghệ thuật và cái con mắt của từng người để đánh giá được cái tác phẩm nó hay. Vì vậy mà chúng ta có thể kết luận là cái phần mềm mới chỉ là công cụ thôi. Còn nào là một tác phẩm hay mới đẹp ấy thì nó là do năng khiếu của từng người nhá. Thì ở video đầu này hướng dẫn tạm về chú khỉ này tính là như vậy nhá mọi người. Chào mọi người nhá. Ở đây thì đầu tiên là mình sẽ tạo ra một cái ảnh của ông Jack Ma như này nhá. Bây giờ mình sẽ cho ông ấy di chuyển cái tay, được chưa? Mình sẽ mình chỉ mở cái điều kiện này lên thôi. Mình sẽ bấm vào đây đi. Ok. Khi đấy nó sẽ hiện ra cho mình như thế này. Đó. Ok. Ok. Mình sẽ tạo ra một số các điểm mét như này nhá. Đó, bên này mình sẽ tạo ra 7 điểm như này đi. Mở ra button ra đi. Ok, đến cái dây số 1 đi. Đến cái dây số 1 thì là mình ok. Mình sẽ nhấp vào đây đi. Mình sẽ xem nó là như nó là điểm 1 thì phải. Ok. Ở cái điểm 1 này thì mình sẽ di chuyển nó ra bên đây một tí, được chưa? Đó, nó sẽ là điểm số 2 này. Mình sẽ di chuyển nó ra đây một tí. Như này thôi. Ok. Như vậy là ví dụ như ở 7 điểm đầu tiên thì mình để nguyên. Đấy, tương tự như thằng nãy thôi. Mình sẽ copy 7 cái điểm này. Mình Ctrl C, được chưa? Mình sẽ Ctrl V ở dây số 2 này, dây số 4 này và dây số 6, được chưa? Sau đó mình về dây số 1. Mình về dây số 1 thì mình chỉ copy có 2 điểm thôi, mình chỉ có nhu cầu di chuyển 2 điểm ấy thôi. Ok, mình sẽ di chuyển vào đây. Ctrl V. Đó, Ctrl V. Thì khi đấy thì mình sẽ có, ví dụ như là ở đây ấy thì tại vì mình cần phải post nhiều điểm, vì cái line này của mình ấy thì nó là cái layer này nó đang ăn hết cả cánh tay cơ, tức là tính từ vai đi cơ. Vì vậy mà mình sẽ chỉ sửa một số điểm thôi. Rồi ở đây mình sẽ có kết quả như này. Đó, Jack Ma khi đấy chỉ là vẫy cái ngón tay này như này thôi. Đó, các bạn đã hình dung ra được cái cử động chưa? Đó là chúng ta cần phải kết hợp linh hoạt giữa trên Photoshop và AI thì để chúng ta sẽ có được những cái sản phẩm nó chuyển động nó ưng ý nhất nhá.